Xin chào mọi người. Các bạn đến với khóa học bóng bàn nâng cao của tôi. Khi bạn tập luyện bóng bàn hoặc thi đấu với bạn bè, đồng đội của mình, nếu có điều kiện, bạn có thể dùng điện thoại di động hoặc các thiết bị khác để quay lại quá trình tập luyện của mình. Sau mỗi lần tập, bạn có thể xem lại video để quan sát độ phối hợp và sự hợp lý trong động tác của mình. Việc xem các video thi đấu của các tuyển thủ bóng bàn là một cách để học hỏi các kỹ thuật bóng bàn. Rất nhiều người cũng theo dõi các video thi đấu của tôi, đặc biệt là học kỹ thuật giật bóng trái tay, còn được gọi là bá vương giật trong bài học này. Tôi cũng muốn chia sẻ với các bạn một vài câu chuyện liên quan đến kỹ thuật này. Qua các video, bạn có thể nhận thấy rằng các vận động viên bóng bàn sẽ sử dụng các cú giao bóng có độ xoáy mạnh và bóng đi với quỹ đạo thấp để khống chế đối thủ nhằm ngăn đối thủ tấn công mạnh ngay sau khi đỡ giao bóng. Trong các bài học trước, chúng ta cũng đã học về kỹ thuật đánh bóng trong bàn thường có độ xoáy khó để tấn công trực diện, vì vậy, nhiều người khi gặp tình huống này sẽ chọn cách đánh bóng an toàn, kiểm soát bóng, nhưng kỹ thuật giật bóng trái tay của tôi cho phép tôi tấn công trực diện ngay cả khi bóng ở trong bàn. Dù là bóng xoáy lên hay xoáy xuống, tôi đều có thể dùng kỹ thuật giật bóng trái tay tạo thành một cuộc đối kháng xoáy lên ngay lập tức. Để làm được điều này, bạn cần dành nhiều thời gian rèn luyện các kỹ năng cơ bản. Về mặt kỹ thuật, ban đầu tôi đã học hỏi giật bóng trái tay của các vận động viên châu Âu. Sau quá trình học tập và nghiên cứu, tôi dần dần kết hợp sự hiểu biết của bản thân vào quá trình tập luyện, thêm vào nhiều yếu tố sáng tạo nên kỹ thuật bá vương giật mà các bạn thấy ngày hôm nay. Trong một trận đấu, việc thường xuyên sử dụng kỹ thuật giật bóng có trái tay giúp kiểm soát trận đấu, tạo áp lực lớn lên đối thủ trong những pha giao bóng. Đặc biệt ở những điểm số quan trọng, cú giật trái tay để kết liễu đối thủ có biết tôi dùng chiêu này, cũng rất khó để phòng thủ. Mấu chốt là ở chỗ sử dụng nó vào thời điểm bất ngờ. Nhưng tôi cũng muốn nói với bạn một sự thật, cho đến nay, vẫn chưa ai có thể hoàn toàn nắm vững kỹ thuật bá vương như tôi đã nói trong những bài giảng trước. Bóng bàn là hành trình hiểu rõ bản thân, bạn cần thông qua việc tập luyện lặp đi lặp lại và thi đấu với người khác để nhận ra điều kiện thể chất và lối đánh của chính mình. Khi bạn thực sự hiểu rõ bản thân, có lẽ bạn sẽ có tuyệt chiêu riêng của mình, chứ không nhất thiết phải học giật trái tay. Về cách sử dụng cú giật trái tay, tôi muốn bạn nắm được cách chuyển đổi giữa tấn công và phòng thủ. Bạn cần hiểu lại khái niệm chuyển đổi công thủ. Thường nói lối chơi của tôi rất dữ dội vì tôi thích dùng lối tấn công chủ động để áp đảo đối thủ. Tôi cảm thấy cách đánh này có thể tạo áp lực lớn hơn cho đối phương. Một câu nói tôi luôn tin tưởng là sức mạnh có thể hóa giải độ xoáy, nhưng sức mạnh ở đây không chỉ là đánh bóng thô bạo. Ngay cả cú ma sát bóng cũng có thể rất mạnh. Nếu cổ tay và ngón tay của bạn khỏe hơn đối thủ thì khi xử lý bóng, bạn sẽ có lợi thế nhất định. Trong những cuộc đối đầu căng thẳng nhất, cuộc chiến thực sự là ở sức mạnh cổ tay và ngón tay. Vì vậy, nếu bạn cũng là kiểu người theo đuổi lối chơi sức mạnh, khi bạn có đủ thực lực, đừng ngại thử sức. Khi đối phương chơi đôi công với bạn, đừng chùn bước, hãy thử cách đánh y ăn miếng trả miếng, lấy công đối công. Tôi tin rằng quá trình tập luyện này sẽ giúp bạn hiểu rõ hơn và khám phá phong cách chơi của mình. Được rồi, bây giờ bạn đã hiểu logic sử dụng cú giật trái tay của tôi và cách tôi nhìn nhận về chuyển đổi giữa tấn công và phòng thủ. Cuối cùng, tôi muốn nhấn mạnh với bạn về tầm quan trọng của kỹ thuật cơ bản. Đây là nền tảng giúp bạn phát triển nhanh hơn, mạnh hơn và xa hơn. Đồng thời, khi bạn cảm thấy mệt mỏi trong quá trình tập luyện, điều chỉnh lại tâm lý của mình. Đổi một cách tiếp cận mới để bản thân có thể cân bằng lại về mặt tinh thần. Ví dụ, rút ngắn thời gian tập luyện, tìm những đối thủ có lối đánh khác nhau để chơi một vài trận đấu nhỏ. Tập luyện là để rèn luyện trí nhớ cơ bắp, còn thi đấu là để kiểm tra kết quả tập luyện. Nó giúp bạn rèn luyện tâm lý và trau dồi tư duy chiến thuật. Tin tôi đi, đây đều là những phần không thể thiếu của bóng bàn. Cố lên, bạn của tôi, hẹn gặp bạn ở buổi học tiếp theo.